thương em rồi, đêm đêm trong đứng trong ngồi, tương tư chưa dám ngỏ lời, sợ làm phiền lòng em lắm em ơi. Hay mai sang nhà mang theo mầm bánh mâm trà. Đầu thưa má ba từ đây đẹp tình thốn gia, nếu mà mình thương nhau thật lòng người ơi. Mâm trầu buồn cao sẽ dây tơ hồng thành đôi, cho dù ngày sau đời còn nhiều đổi thay, lòng này nguyện không nói hai lời, một mình em thôi. Anh thương là thương em nhất nha, thương rồi là không cách xa, luôn chở che cho em dù mai này tới giờ chưa chị nó chồng nè, tới giờ chưa chị nó chồng, tới giờ chưa chị nó chồng nè, tới giờ chưa chị có đã có đôi tay này dang ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi, mong ngày sau ta có đôi, anh hứa không thay lòng, một lời xin hứa bên em trọn đời. Tơ hồng đang tên chúng ta cao trầu đưa duyên kết qua, vậy là từ đây tụi mình về chung một nhà. Anh thương là thương em nhất nha, thương rồi là không cách xa, luôn chở che cho em dù mai này gian khó hay sang giàu. Bên cạnh anh xin chớ lo, mưa dầm hay là nắng to, đã có đôi tay này dang ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi, mong ngày sau ta có đôi, không thay lòng, một lời xin hứa bên em trọn đời. Tơ hồng đang tên chúng ta cao trầu đưa duyên kết qua, vậy là từ đây tụi mình về chung một nhà. Ngoài trời nay đã đổ mưa, thính em bao lâu nay không biết anh có đổ chưa. Thập thò làm gì em đây cũng đang chờ, mong anh trai mới lớn em còn chưa chồng. Nhìn lén nhau mỗi ngày rồi mình chán nhau thôi, anh ơi trời đất em lỡ lời. Ý em là yêu rồi, hôm nay lung linh em xinh tươi lại còn vừa tròn đôi mươi. Ơn trên cho ta bên nhau, hứa yêu là yêu nhiều. Ho là ho vô đây với em dựng xây gia đình, tìm được cô dâu xinh thiệt xinh, anh còn gì mà toan tính. Mình ngồi bên nhau ngắm mưa hồi, anh say đắm chưa ấy anh sao giờ muốn mơ hay được cưa. Chờ ngày anh sang tới má ba cho ta được yêu tới già, đường về nhà anh đâu quá xa, sao em đợi chờ lòng qua. Yêu già ngô ô của nước dâu, mình thành phu thế giới nhau ấy em đây muốn bên anh dài lâu. Yên tâm đi vì con trai yêu bằng mắt mà em xinh tươi như thế này, yêu là chắc rồi cả cắn câu tính như vậy không cần mắt mồi. SOS cứu tôi trời ơi, đời này con dai trai thì con nhiều nhưng anh đây quá ok để yêu. Em yên tâm mà cho thân gửi phận, có hay đâu một ngày nào đó chúng ta lại lên chân thầu cao. Tuyệt vời. Anh ơi ngoài trời nay đã đổ mưa. Tiếp theo đây tôi xin trân trọng kính mời ông tướng tộc ông bà Lục Phú Hùng hãy nhận phần trầu cao vào rụng lễ. Ơn trên cho ta bên nhau, hứa yêu là yêu nhiều. Ho là ho vô đây với em ta vẫn xây gia đình, tìm được cô dâu xinh thiệt xinh, anh còn gì mà toan tính. Mình ngồi bên nhau ngắm mưa hồi, anh say đắm chưa ấy anh sao giờ muốn cơ hay được cưa. Anh sang tới má ba cho ta được yêu tới già, đường về nhà anh đâu quá xa, sao em đợi chờ lòng qua. Yêu già ngô ô của nước dâu, mình thành phu thế giới nhau ấy em đây muốn bên anh dài lâu. Ơi ơi hò, chuyện là con sáo sang sông sáo sổ lòng. Em chưa chồng, đẹp ngày anh rước em luôn được không? Chờ ngày anh sang tới má ba cho ta được yêu tới già, từng về nhà anh đâu quá xa, sao em đã chờ lòng qua. Kiều vàng ngô ô của nước dâu, mình thành phu thế giới nhau ý em đây muốn bên anh dài lâu. đình năm tử tộc, quý tộc, ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách. Phần lễ nhập gia đã xong, tiếp theo đây tôi đại diện cho nam tộc họ nhà trai xin trân trọng kính trình lễ tấn lộc. Phần lễ tấn lộc hôm nay gồm có hai phần. Phần lễ thì có bộ khai lễ, một mâm trầu, hai giá rượu, còn đôi đèn thì do thông gia hai bên thống nhất coi như là không có trưng dụng, vì vậy cho nên nhà trai chúng tôi không có sắm. Về phần lộc thì có trà, rượu, bánh, trái cây và thực phẩm, tất cả được đôn kết thành bãi mâm. Nam chủ hôn nhà trai chúng tôi đem đến đây trước hết là để kính dâng lên cúng tổ tiên ông bà, rồi sau đó bà con cùng nhau dùng rễ thảo. Vậy xin trân trọng kính mời ông đại diện bên nữ chủ hôn đến nhận và khai các phần mâm để dâng cúng. Xin phép kính trình với ông trưởng tộc, quý tộc, ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách. Phần chú rể đã làm lễ tứ thân phụ mẫu, tức là dân vụ cho ông bà, cô bác, nhà gái đã xong. Đến đây tôi đại diện cho nam tộc họ nhà trai xin trân trọng kính trình cái lễ cho nữ trang y phục cho cô dâu. Phần nữ trang cho cô dâu gồm có như sau: cho cô dâu một đôi bông tai để làm sính lễ, đôi bông trọng lượng là 1 chỉ bằng vàng 18 carat và một sợi dây chuyền 4 chỉ bằng vàng 24 carat và một tấm lắc 4 chỉ bằng vàng 24 carat và một cặp nhẫn cưới 1 chỉ là bằng vàng 18. Như vậy tổng cộng phần nữ trang cho cô dâu bằng cây vàng, trong đó có 2 chỉ vàng 18 đó là cặp nhẫn và đôi bông, còn lại 8 chỉ là vàng 24. Và ông bà nam chủ hôn cũng phụ tiệc cổ bàn ngày lễ đính hôn hôm nay với nhà gái, số tiền bằng 20 triệu đồng và cho cô dâu 10 triệu đồng để cô dâu sắm y phục, quần áo, khăn, dù, giỏ sách, vali, những cái thứ gì cần thiết. Khi về bên chồng thì cô dâu sẽ tự sắm. Xin trân trọng kính trình quý tộc họ nhà gái biết. Hôm nay mẹ giao cái này cho con, chúc hai con trong hạnh phúc này. Mẹ ruột của cô dâu thì đúng vậy, lột đôi bông tai của cô dâu ra, mẹ chồng đeo cho cô dâu, các phần còn lại dâu rể về tay với nhau. Oh yeah, người miền Tây mới đỏ đó hay hay, người trai miền Tây dễ thương ai cũng thấy. Cô ba càng chén chú bảy thì nâng ly, chúc cho đôi trai gái tâm đầu và hợp ý, hạnh phúc nào hơn khi về chung một nhà. Có ngày nào đẹp bằng ngày cưới đôi ta, Tam cầm hoa còn Tam trao nhẫn túi tàu ba má được đầu thưa ông bà. Anh thấy đó, em nói có sai đâu, em thật xinh khi em làm cô dâu. Anh bước đến khiến em như mơ mộng, má đào môi hồng gọi bước lên xe hoa về bên anh, em hứa yêu anh tới già. Lời chúc phúc 100 năm trao duyên ta thấm nồng hai trai tim vàng, có ta và có chàng. Nếu anh bằng lòng em cưới anh được không? Họ lên hai bên từng ngày trong xong tôi đến đây cô dâu với chú rể sẽ làm lễ bái tập, tức là hai con phu thê giao bái đây cho bàn thờ xã Bốn Xã. Dân rượu cho ông bà chồng và cũng được phép kêu nội ngoại cậu dì dượng trong ngày hôm nay thì để đứng ở đây cô dâu bước đây là cầu chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc, sống mãi bên nhau đến ngày ra con đầu bạc, chúc cho tình nghĩa thông gia đời đời gắn bó. Xin hết. Nghiêng nghe em đâu có khoe, nhân lúc mình dễ dứt như là em luôn ở bờ lao xanh mà tình em cũng xanh. Anh ơi có thích thì hút em về nhanh nhanh. Để dân rượu cho quý ông bà hai họ đã xong đến bằng cha mẹ thì coi như là công ơn cha mẹ đã sanh thành nuôi con không lớn trưởng thành đến ngày hôm nay. Những lần thì cha mẹ đều làm, mong con được hưởng những ngày xuân xanh. Kính thưa cha mẹ hiền lành, hãy nhận chung rượu lễ đồng thành của hai con. Chú rể bưng một ly rượu dâng cho cha vợ, cô dâu bưng một ly rượu dâng cho cha chồng, rồi mời hai ông đó là đụng ly, nâng cốc, bắt tay đậm đà, kết tình tham gia kể từ ngày hôm nay. Thời em mà đọ môi hồng cho anh mừng đất anh trong củ khoai, nắng che tay bước ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Bằng chân 5 ngón xinh ngoan, em đi trong nắng chang chang. Anh trông sao thấy hoang mang vì thương em nhất trong cái đám trai làng là anh chứ không ai. Chồng em trong tương lai mù u coi chính cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài. Ơi em cô gái bông đào em ưng anh kết đục hồng pháo hoa. Anh đi cùng mẹ cùng cha đưa em đi khắp miền Tây quê mình. Nghiêng nghe em đâu có khoe, nhân lúc mình dễ dứt như là em luôn ở bờ lao xanh mà tình em cũng xanh. Anh ơi có thích thì hút em về nhanh nhanh, đừng tìm đâu xa em đây. Tính tình sự tộc, quý tộc, ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách. Tiếp theo đây tôi đại diện cho nam tộc họ nhà trai xin trân trọng kính trình cái lễ dở mâm trầu. Kính thưa quý vị, miếng trầu ăn kết làm đôi, trầu xanh là vợ, cao tươi là chồng, trầu xanh cao trắng chai nồng vôi pha. Kính thưa ông nữ tộc, ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách, mâm trầu ngày lễ đính hôn hôm nay đúng theo tập tục cổ truyền hồi xưa thì 3 ngày hôm sau mới được phép dở. Tuy nhiên hôm nay là ngày lành tháng tốt giờ đại lợi, vậy tôi đại diện cho nam tộc nhà trai xin phép được dở luôn trong ngày hôm nay. Ý kiến quý tộc nhà gái có đồng ý không? Về vùng trời xanh rất yên, không lo không tan, không tính không phiền. Một thời hồng nhan có bao nhiêu lâu, thanh xuân cho đáng đồng tiền. Chần chờ sao không tới luôn bên nhau, ta say mơ ước mai sau. Em bằng lòng cho phép anh chăm lo cho em vun đắp dài lâu. Anh ráng sao mà năm tới cho xung quanh đây tôm cá đầy ồn. Theo đúng ra ngày hôm nay thì nam chủ hôn nhà trai của chúng tôi sẽ trình cái thiệp đám cưới và đi lễ trưng. Nhưng mà do cái điều kiện của nhà trai có hữu sự cho nên chắc quản lại rồi sắp xếp cái khi nào thì xuân gia sẽ bàn bạc rồi sẽ gửi thì sau. Thì đến đây tôi xin phép trao bộ khai lễ lại cho nữ tộc cùng những nữ tộc họ nhà gái có ý kiến gì phát biểu thì xin trân trọng kính mời. Xin phép kính trình với ông trưởng tộc, quý tộc, ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách, thân khách và thân hữu. Chương trình nghi lễ đính hôn hôm nay tôi được phép đại diện cho ông bà nam chủ hôn cùng quý tộc họ nhà trai. Trình đến đây đã kết thúc. Vì tập tục của mỗi vùng và mỗi địa phương nó có những phần lễ không giống nhau, vì vậy cho nên trong khi trình lễ nó có điều chi thiếu sót, xin kính mong quý vị vui lòng miễn thứ. Nam tộc nhà trai chúng tôi xin thành thật cảm ơn. Trân trọng kính chào. Chờ một năm trôi qua, em lớn hơn nhiều rồi, anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa. Ba bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng, đám cưới vui rộn ràng nhà mình kết thông. Và thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu, mây núi cùng leo mây sông cũng chèo. Không giống bao người chỉ cần ấm êm dây cùng chung giấc là anh. Anh về xanh sữa mua heo nạp tài, nói cho thiệt không phải ăn theo mấy thằng trong xóm, nó khen em đẹp hoài nên là anh tranh thủ cà đủ đêm nay. Bỏ bia bỏ rượu bỏ những đêm say, biết thương em tập làm chủ thêm hay, lấy cái tấm thân này chẳng bao phủ tim ai. Nàng nghe là quái vườn lúa tháng mùa mình sẽ thêm nhà máy, siêng năng kiếm tiền sau cái giờ gà cái. Vượt mấy thằng bạn tập cái sống dai, nhân tụng cái đám trai tâm lý sẽ gặp nhà cái. Được cái thoải mái là sung sướng tâm trai, kiếm giấy cái không có lăn tay, thì vui mình chỉ đến tâm hai chuyện tình đôi đứa. Chờ mong văn em lớn hơn nhiều rồi, anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa. Ba bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng, đám cưới vui rộn ràng nhà mình kết thông. Và thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu, mây núi cùng leo mây sông cũng chèo. Không giống bao người chỉ cần ấm êm dây cùng chung giấc là anh vui lắm. Chớ đừng đem mấy cái tình cảm ra đùa. Đám cưới vui ghê, tía má tiếp khách rộn ràng, chú bác xúm xít nâng ly. Chúc phúc sẽ có những thứ cao sang, chỉ ước sớm tới nhà nàng, thức tới sáng được dâu luôn. Cho anh chị hai 100 năm để sớm ra đi và làm giỏi. Hay ba. Ê, chấm lên. Ê, hả? Hả? Chấm lên. Không có hả đâu. Đấy chơi. Hay là mình mình cưới nhau đi. Hay là mình ông bà nữ chủ hôn cùng quý vị quan khách được dồi dào sức khỏe, Như tôi cũng chúc quý vị về Nữ Công Gia Chánh đã tạo những món ăn rất là tuyệt hảo quốc đại quý tộc ở nhà ta chúng tôi hôm nay một cách hết sức là nồng nhiệt. Chúng chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong công việc. Xin trân trọng kính chào và xin phép chú Từ. Sáng ngắt con đường, hôm nay là ngày tốt, anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường. Nhất bá thiên địa, nhị bá cao đường. Phù thầy già phâu, hoa sang năm ba má có cháu. Yêu là phải cưới, mà lại dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi. Nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tuy chiều cao anh hơi có hạn, nếu em chịu là em có vàng. Giờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng, đừng giận anh nữa, anh thấy lòng vòng. Vì ngồi kia như mưa đang hóng, em mà lãng quạng coi chừng ấy chồng. Đậm đà trong chất tình yêu mùi mắm nhỉ. Phan tiết biên rộng hôm nay sẽ có hí. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hay là mình là mình, số lo cho tương lai của con chúng mình. Em mà ca chân chân chán với son cô ngày lên đầu. Em mà ca chân chán với son cô ngày lên đầu. Câu không có em cũng bằng lòng theo anh. Xuôi khắp chốn mà chốn đâu thành đất chặt người đông. Thôi đi về quê ta sống vì ở nơi này có một người chồng. Trao em một tấm chân tình là phải thương hết mình xây đắp tương lai. Lâu nay anh đợi anh chờ anh hỏng thương nàng vậy chết thương ai. Qua sông thì phải có đò nè, còn em thì phải có anh. Tánh anh không có thích lòng vòng coi được đi tới không cho nó nhanh. Thương anh thiệt thà được cái là dễ thương. Thời còn là học sinh thì anh đẹp trai nhất trường. Thành phố xô bồ anh dạo này có ổn không? Thôi không mấy giờ quê mình xây tình duyên thấm nồng. Ngày mai mình sắp ta ly về đây chẳng có sân si. Khởi nghĩ si làm chi bà không phiền lo làm gì. Về đây thì có em lo mình xây hạnh phúc con to. Chưa mắm canh thịt khô chịu nghe hát ru câu hò. 5 cái đôi bàn tay dắt anh đi về ngay. Em vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiệt tâm, trong tim câu hứa yêu em ngàn năm rồi. Thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều qua. Lo tính toán chuyện gần xa, em ba anh sáu đua nhau về nhà. Mà còn cô bác ra xem, đằng xa cây dáng thân quen. Hình như anh Sáu lên phố lâu lắm bây giờ mới về. Nhìn này trông khác hơn xưa, làm tim con bé đung đưa. Lòng đang không biết anh Sáu bây giờ có người thương chưa. Em đi dân miền Tây nè, nắng mưa sớm trưa ruộng đồng. Biệt danh cô ba nhà nông là bảo ông bướm dây quanh chờ mong. Đẹp xinh nết na hiền ngoan, lại thêm nói năng cười duyên. Anh Sáu mà thấy mê liền rước em về đời hết ưu phiền. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim con hứa yêu em ngàn năm rồi. Thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều qua. Lo tính toan chuyện gần xa, em ba anh Sáu đưa nhau về nhà. Vợ miền Tây là phải đô bất tử rằng uống rượu bia là không được nhấp môi. Miền Tây họ uống rất dữ dằn, lỡ thích em ba nhiều năm thì anh phải ráng uống 100%. Mà sáng mai qua nhà thăm, mình thưa ba má hai bên cao phép rồi ta thành tâm. Có tình trăm anh năm anh nếu một ni mình dám chưa say. Như lấy cộng lại ta say chứ tình, từ nay về sau đôi mình có thêm bạn nhau có thêm người tình. Đôi mai từ ngày mình tan sau đi, giờ thì cùng nâng chén nâng ly mình vô một cái cho nó thấm cái tình kia kỹ nè. Uống xong ly này làm ly tiếp theo. Lão thương anh nhiều đành thôi sức chiều. Là người miền Tây em đi cho phá chân phương. Dân dương ai rồi lòng tương tư mãi một người. Em đi dân miền Tây nè, nắng mưa sớm trưa ruộng đồng. Biệt danh cô ba nhà nông là bảo ông bướm dây quanh chờ mong. Đẹp xinh nết na hiền ngoan, lại thêm nói năng cười duyên. Anh Sáu mà thấy mê liền rước em về đời hết ưu phiền. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim câu hứa yêu em ngàn năm rồi. Thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều qua. Lo tính toan chuyện gần xa, em ba anh Sáu đưa nhau về nhà. Anh nói vô 100% thì anh phải uống hết 100%. Anh nói anh thương thiên tâm, trong tim câu hứa yêu em ngàn năm rồi. Thì mai mốt anh thưa mẹ cha cho em được sớm nhanh lên kiều qua. Lo tính toan chuyện gần xa, em ba anh Sáu đưa nhau về nhà. chiều dòng sông xưa còn đây hình bóng cô nàng, tuổi xuân thì bao mơ mộng còn đang dở dang. Em sinh ra là để chở che yêu thương, là để bao tràn lầm đường, là để cho ai dân dương. Tình yêu của anh trao em, từ ông xã em trao em, gọi em để dành nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đến cả đời. Em sinh ra là để chở che yêu thương, là để bao tràn lầm đường, là để cho ai dân dương. Tình yêu của anh trao em, từ ông xã em trao em, gọi em để dành nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đến cả đời. Theo nhịp piano anh bồi hồi, bia đã ngâm anh đã thấm hơi men say rồi. Nhìn trời nhìn mây ông bướm đùa nâu tung cánh bay ngang đời. Người xuất gia bỏ lại tiếng sáo chơi vơi, phải tìm anh nơi đây đành trong tên. Xuyên qua bao không gian tìm bóng em, anh luôn luôn yêu em từ môi vũ trụ thực tại. Anh nơi đó là chồng em, ta bên nhau trăm năm bạc mãi đâu. Số kiếp anh nên vay dài lâu, nhưng lại nơi đây em bên ai khác anh chẳng sao. Em sinh ra là để chở che yêu thương, là để bao tràn lầm đường, là để cho ai dân dương. Tình yêu của anh trao em, từ ông xã em trao em, gọi em để dành nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đến cả đời. Em sinh ra là để chở che yêu thương, là để bao tràn lầm đường, là để cho ai dân dương. Tình yêu của anh trao em, từ ông xã em trao em, gọi em để dành nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đến cả đời. Đêm qua mơ thấy anh đang chèo xuồng qua sông thăm em qua cầu tre lặng lẽo đường để gặp gần. Lòng bóng dân nhiều tình quê ôi mến yêu từng cây lúa dòng sông đầm tình quê hương. Anh vui nghe kể đêm qua nằm mong thương anh thương tóc em mùi hương lúa tình thêm ngọt ngào. Dù gian lao nắng mưa sớm chiều tình quê ôi xót son nuôi tình khôn lớn để nhớ tình nào hơn em mơ trông thấy anh mang trà ru cảo xanh sao em ta tròn duyên số thành hôn vợ chồng. Bà con vui xóm thôn cuối làng mừng đôi ta sánh duyên, em nằm mơ thấy ngày ấy gần kề không xa. Bao nhiêu mơ ước trong tim giờ ngày hôm nay, bên anh em thành cô dâu mới đẹp xinh ngoan hiền. Nguyện bên anh sống vui suốt đời dù gian lao khó khăn, một lòng gìn giữ hạnh phúc trọn đời không